Một anh em này quả thực là máy bay chiến đấu tuyệt vời để tạo ra một ngôi nhà có thể sống một cuộc sống an toàn. Hơn nữa là nhờ nghề sảng của tổ tiên đào ra nửa trên của biệt thự dưới lòng đất. Người khác đều nói tình yêu là nấm mồ của hôn nhân, có thể gần đại ca Kirilla 40 không tin cái ác này. Không quan trọng, xây xong biệt thự trước đã, vợ cưới về nhà rồi nói sau. Hai người này trực tiếp biến thành máy đào người đi bộ. Hố ăn một bữa khô mạnh, không nhiều lắm, rồi chạy ra khỏi cái hố khổng lồ. Hai người cao bao nhiêu? Hai anh em nhận được tin nhắn chỉ bằng một cái nhìn. Em trai Rakiri đang đào trong hố, đào một đường hầm từ phía nam, giống như một cuộc thám hiểm dưới lòng đất. Anh trai Kirilla đang đào xuống hố cưa. Hai anh em này quả thực là có tâm linh, chẳng bao lâu nữa sẽ gặp nhau thành công dưới lòng đất. Sau khi gặp nhau, hai người cũng không chậm trễ, sảng một lối thoát hiểm. Nhận thức về an toàn tốt hơn tài sản. Sau đó chúng tiếp tục lao sâu vào. Suốt 7 ngày 7 đêm, cuối cùng cũng đào được một căn phòng rộng 7,7 mét vuông. Đừng nhìn diện tích không lớn, thuận tay còn móc ra hai cái đầu nội thất thô. Một anh em này giống như có sự sạch sẽ. Đất ngày đó sẽ không bao giờ qua đêm mà không có người cầm đất rồi ném vào tự nhiên. Nó giống như một cơn bão cát dưới lòng đất. Với công nghệ sảng của tổ tiên, một anh em này nhắm mắt lại, sảng mạnh vào cục đất trên đỉnh đầu. Sao hỏa sắp bắn ra rồi. Sản xuất 2 nồi ngủ, tạo hình còn mang theo kỹ thuật nhào lộn. Nói là triển lãm bảo tàng đều có sự nổi tiếng. Nếu tôi có khả năng này, đã sớm ở nhà đếm tiền đến tay bị chuột rút. Thu nhập hàng tháng mấy về kép không phải là chuyện của vài phút đâu. Một anh em thắp nến vào nồi ngủ, biến thành 2 đèn tường thời trang ngay lập tức. Cảm giác bầu không khí trực tiếp đây, chỉ đêm nay thôi. Lấy đi để xin bằng sáng chế thiết kế. Có lẽ tôi sẽ nhận được một giải thưởng. Một anh em không làm phiền nhau, giống như đang tiến hành một cuộc vơ căng ngầm. Anh trai xoay sảng một trận thao tác. Ngạc nhiên là sảng ra một hình ellipse tròn, không thể tròn nữa, như thể là lỗi vẽ bằng la bàn. Em trai cũng không mơ hồ, sao chép một công việc đất không thể làm được nữa. Tiểu giác lạc đều chỉ dừng lại. Sau đó hai người lại tự cân nhắc tiếp tục điêu khắc. Lúc này mọi người mới nhìn rõ, thì ra anh trai tôi làm là một cái bồn tắm. Đường cong đó nhìn rất thoải mái. Trên tường là một chiếc giường đôi. Nhìn 10 tấc đó, ngủ hai người cũng được. Điều thú vị nhất là hai người còn làm một cái cột ở giữa, giả vờ là để che chắn. Khi tắm như thế này, có một vẻ đẹp mơ hồ. Đừng nhìn mấy thằng này mặc quần rách do ông nội truyền lại, nhưng họ là những người nổi tiếng. Chỉ cần nói cột đứng ở giữa, hai người cầm xẻng lanh canh đục ra cửa sổ. Hộp xếp chồng lên nhau, nhìn từ xa trông giống như khối Rubik rơi xuống, nhìn kỹ lại giống như một con đường nghệ thuật trừu tượng, đặt ở bảo tàng nghệ thuật cũng không vi phạm. Tất nhiên, cột là không đủ. Tường bên trong cũng không thể trơ trụi như phòng trống. Chỉ thấy hai người họ cầm dao sảnh nhỏ lên, trái một chút, phải một chút, không nhiều lắm. Trên tường xuất hiện đủ loại hình dạng của hoa dại và lá cây, chỉ dựa vào kỹ năng chơi tuyệt vời của con dao sảnh nhỏ này. Họ là những nghệ sĩ ngầm, ai cũng phải giơ tay đồng ý. Khi hai anh em này xuất hiện, tổ kiến trong bán kính 10 dặm tất cả đều phải run rẩy tập thể, không có cách nào, ai để đất kiến có hiệu ứng liên kết riêng. Nó trở thành vật liệu xây dựng độc quyền của hai anh em, cùng với nước suối núi không biết đã tồn tại bao nhiêu năm. Xoa hai tay. Vì vậy, phiên bản hoang dã của xi măng đã ra đời, độ nhớt đáng tin cậy hơn so với trang trí dự phòng. Sau đó hai anh em lau từ đầu đến chân bồn tắm. Cảm giác còn trơn hơn cả trứng gà bọc thép. Nếu Kiến biết nhà của chúng bị tra tấn như vậy, sợ là phải mang theo hành lý tập thể chuyển nhà rồi. Đôi 11 miếng tre giảm giá 50% cho các hoạt động, 1 cân không nhiều không ít, chính xác 500 gram. Hai người nghĩ rằng cái này rẻ không chiếm trắng không chiếm. Hai anh em nhanh chóng nhập hàng một ít đồ cũ đi. Trên giường đôi NHNG hình ảnh lõm lồi đó thật tuyệt vời. Mùa hè nằm lên, mang theo hiệu ứng điều hòa không khí của Zealand, còn có thể làm máy massage miễn phí, tốt hơn nhiều so với nệm kiếm trong trung tâm mua sắm. Ngay sau đó, đất đỏ hai anh em mua ở núi lửa đã về hàng. Làm việc nửa ngày, màu caramel thời trang của Georgian được trải lên tường. Cả căn phòng trở nên ấm áp. Điều đó buộc phải cọ sát để tăng lên. Làm đi. Sợ là ngay cả công ty trang trí nhà xem cũng phải đưa thuốc lá hỏi ý kiến, nhưng vẫn chưa xong đâu. Một anh em lại hái lá tươi, sao lá thành từng miếng. Sau đó lấy ra công thức bí mật gia đình truyền nam không truyền nữ, một chút khuấy động, chọn ra màu xanh lá cây yêu thích của họ. Sau đó tôi sẽ trải sơn này lên hoa và cây. Tất cả hoa và cỏ đều được bao phủ bởi một lớp màu xanh lá cây. Màu caramel trong phòng là đủ đặc biệt rồi. Với màu xanh lá cây này, sự kết hợp màu đậm của màu đỏ và màu xanh lá cây, cảm giác của địa ngục trần gian sắp đến rồi. Hai anh em xách bình buồng đi thẳng đến sông Thông Thiên. Số bước qua lại có thể làm cho cộng đồng chạy 10 vòng, nhưng cũng là cảm giác hoàn thành chạy marathon. Nước đang trở thành động cơ điện, đổ đầy bồn tắm. Gần nửa năm không tắm, không thể chờ đợi để đâm vào. Ngậm trong nước 10 phút. Hai anh em bị bao phủ bởi lớp tro đó. Giày có thể làm áo giáp, nhưng hai người bọn họ nửa điểm không ghét bỏ. Tất cả đều là hàng dự trữ trên người mình, rửa hay không không quan trọng. Cái này ngâm trong nước thoải mái mới là chuyện thật.
Đối với hai anh em trong vùng hoang dã, thức ăn là một khoảnh khắc không thể ít hơn. Hai một anh em đầy rượu và cơm, đánh một cái BOE, đi bộ 8 chữ số trong khu phố tuần tra. Tư thế đó, dường như mình thật sự là thần hộ mạnh của tiểu khu này. Đến 2 giờ 10 phút trưa, hai người đúng giờ nằm trên giường, bắt đầu mơ mộng. Người ngủ gọi là một buổi sáng, khi tỉnh dậy đã là 8,70 ngày hôm sau rồi. Hai người nhanh chóng bấm thẻ đi làm, sao chép cái xẻng và làm khô nó ở đáy hố tròn, không quay đầu lại, cứ đào sâu 1 mét. Luis cũng làm theo cái này, tạo ra một cấu trúc phức tạp. Mặc dù lên xuống lầu đều phải cúi đầu, nhưng hai anh em lại đắc ý gọi là mẫu sang trọng mini. Bức tường của hội trường gần như không có ý nghĩa, hai anh em dùng những miếng tre làm thước đo để đục trên tường. Khắc một giải dài cao một người. Các quy tắc và tín hiệu điện thoại di động rất phù hợp. Hai anh em lúc này còn rất nhiều năng lượng, lại đem ý tưởng đánh vào tổ kiến, giỏ vàng và xẻng xuống, trực tiếp lấy tổ kiến. Dùng đất kiến này, một lô bê tông hoang dã. Tội nghiệp lũ kiến, sợ là lại phải vô gia cư rồi. Hai anh em vứt tay sắt ra và bôi nhọ dữ dội, lau sạch toàn bộ biệt thự dưới lòng đất. Hai người lại ôm một đống gậy gỗ, đâm 3 cú đấm vào đầu giường. Trên hồ Logos một gói, khu vực giải trí của văn phòng uống trà là được rồi. Đất đỏ còn lại lần trước, cũng không thể để anh ta nhàn rỗi tích tụ bụi. Hai anh em nhìn vào sảnh tròn vừa vặn dùng được. Bàn chải tay sắt, một bữa bôi nhọ, đặt những quy tắc đó lên một lớp màu đỏ. Nhìn chung, đó gọi là phong cách, cảm giác hơi độc đoán hơn cung điện. Móng tay không thể luôn mở đáy. Gỗ trong rừng không cần trắng. Tất cả đều miễn phí, không cần, thật xin lỗi chính mình. Hai anh em đặt một hàng cọc dọc theo rìa hội trường, sau đó đặt gỗ lên. Cải hát một khung mái, nhìn thật sự giống như vậy. Giai điệu của một ngôi nhà nông thôn. Lối thoát hiểm bên cạnh cũng làm theo cách này. Cọc gỗ buộc cái đó gọi là một cái chắc chắn, nói là đánh một cái thiên hoang địa lạo kiếp cũng không quá đáng. Hai anh em vỗ ngực đảm bảo, chống động đất thời gian chắc chắn không có vấn đề gì. Nếu thật sự không chịu nổi, đến lúc đó đào thêm một cái nữa là được. Phải có vải sơn trên mái nhà, dùng giải che quấn một vòng áo giáp từ đầu đến chân. Ở giữa cố ý để lại một cửa sổ trời khi mặt trời chiếu vào. Toàn bộ tòa nhà theo căn cứ bí mật của người ngoài hành tinh trên trái đất. Tiếp theo là công việc sơn. Bồn tắm như một cảnh quan 4 chữ số trong nhà, phải tập trung ăn mặc. Đầu tiên trải một lớp màu sáng mắt, bên trong và bên ngoài lại dùng khí trắng, giả vờ làm bằng gạch. Điểm số sẽ tăng lên ngay lập tức. Mặc dù gần hơn có thể nhìn thấy là hàng nhái, nhưng không chịu được giá trị màu sắc cao. Hồ bơi trong sảnh cũng không thể bị bỏ lại phía sau, trải một thân màu xanh, trông lấp lánh. Sau tất cả những rắc rối này, toàn bộ biệt thự đầy màu sắc. Mì tre trên mái nhà cũng không thể đối phó được, góc đều được bọc bằng giải tre. Dù sao hai anh em cũng là tay sai của thế giới hoang dã, dự án mặt mũi phải được thực hiện. Ra ngoài phải làm cho những con vật nhỏ khác giơ ngón tay cái lên. Hai anh em tìm mấy cái ống tre thô để dựng lên, trực tiếp coi như ống nước cấp thành phố. Mở tờ miếng nối đến núi sau, mang suối núi tự nhiên vào. Trong nhà có thêm một hồ bơi thác nước trong nhà. Vừa kịp lúc anh trai đi hẹn hò, em trai Mercury đã có cơ hội. Đổ đầy nước suối núi vào bồn tắm trước, đốt tất cả các chân nến trong nhà. Cảm giác nghi lễ lãng mạn của một người lập tức kéo đầy. Đứa trẻ này đâm vào thác nước và phát điên lên. Mặc quần thì mở ra giặt, có thể tự giặt sạch sẽ. Vừa mới thoải mái trượt vào bồn tắm, nhiệt độ nước vừa phải, ham thoải mái. Nghĩ rằng anh trai sắp kết hôn, bồn tắm này sẽ sớm phải thay. Bà chủ sau này muốn tắm thoải mái như vậy, sợ là phải gặp trong mơ. Ý nghĩ vừa rơi, em trai lập tức lên tinh thần, hai tay vừa lắp động cơ kiểu trà điên cuồng. Ước gì hôm nay tắm cả đời này hết. Một người vui vẻ đủ rồi. Hoa cỏ bên cạnh tỏa ra mùi tím trong, mí mắt thơm vừa vặn. Một GI liền mơ mộng xuân thu,